lên bài đánh con. Đi chị. Dạ đó. Ôi chào mấy mùi. Ôi chị nhặt mặt đây tuột ơi tuột. Ra đây cho chị đây này. Ngập lá lắm. Chị đi nhặt cơ. Chúng ta nhận đây. Ui vợ ơi, lại bạn làm cái chơi này. Hai một đẹp. Cho này, anh Han thôi.
Sạch dư này mà. Trứng ơi. Ôi, chị ẩn bỏ qua mà ơi. Còn nấu quá. Rồi còn xong má muối mất. Cha. Con nhắm á. Cantik. Oke. Cái sẽ thi hạt chuối đi các bạn. Thi hạt chuối tiếp. Con lên mai mẹ con. Đi chị. Ồ. Cho tầm hộp ngày. Được qua bình. Để khúc ạ. Ôi nhưng chui được không cái chui lăn thôi. Hả? Tham hộp cho chật. Wow, con chơi cho chật đó. Mà. Ồ, giờ sạch mấy con? Cô nhâm sạch đi mến. Ok. Thôi sao tôi sạch kia hả? Nhắm con nhâm. Chà đất. Ôi chà mấy môi. Ôi chị nhắm mặt đây tuột ơi tuột. Nhóm style rồi gì? Ta phải chụp quay thấy cha tiếp nè. Anh là thấy cha chú. Sao ở đây cho chuyện đây mày? Nó có đó.
Mà nó sợ tôm trơn này mà. Tôm chớ này. Em bay trơn trơn. Nhập bao trơn trơn. Ui, đã uống ngọt ta. Đừng bách thịt nhằm chạy anh chị. Đã 5 cái nữa chết rồi. À, quay ạ. Ngay này mà, ngay này. Ừ, cái à. Sao mà lên. Đây á. Ui, ngay này ta, ngay này. Chọn ai lắm.